Xin chào các bạn, lại là Thủy đây. Rất vui được gặp lại các bạn trong podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là ngày thứ Bảy, ngày 18 tháng 10 năm 2025. Mình vừa nhận được một lời mời đến dự tiệc tân gia của một người bạn. Các bạn có biết tiệc tân gia là gì không? Tân có nghĩa là mới, còn gia là nhà. Vì vậy, tiệc tân gia là bữa tiệc để chúc mừng khi ai đó chuyển vào một căn nhà mới. Bạn đã bao giờ tham dự một bữa tiệc tân gia của người Việt Nam chưa? Nếu chưa, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những điều nên và không nên làm trong một bữa tiệc tân gia ở Việt Nam nhé. Ở Việt Nam, khi ai đó mua được một ngôi nhà mới, hoặc xây xong nhà, hay đơn giản là chuyển đến thuê một căn nhà khác tốt hơn, họ thường tổ chức tiệc tân gia để chia sẻ niềm vui với bạn bè, người thân. Nếu bạn nhận được lời mời đến dự tiệc tân gia, điều đó có nghĩa là bạn rất quan trọng với chủ nhà. Trong tiếng Việt, người ta gọi chủ nhà là gia chủ, tức là người sở hữu hoặc đang sống trong căn nhà đó. Khi đi dự tiệc, người Việt thường mang theo một món quà nhỏ để chúc mừng gia chủ. Món quà phổ biến là hoa, trái cây, rượu, bia hoặc đồ trang trí nhà cửa như đồng hồ treo tường, khung tranh hay cây cảnh nhỏ. Nếu bạn rất thân với chủ nhà, bạn cũng có thể tặng phong bì. Phong bì tức là một bao giấy nhỏ đựng tiền. Số tiền tặng tùy thuộc vào khả năng tài chính của bạn. Đây là một thói quen văn hóa rất bình thường ở Việt Nam. Khi được mời đến, bạn không nên đến quá sớm, vì có thể chủ nhà chưa chuẩn bị xong. Nhưng nếu là bạn thân, bạn có thể đến sớm một chút để giúp họ chuẩn bị, ví dụ như sắp xếp bàn ghế hay trang trí. Người Việt rất trân trọng khi khách nhiệt tình và sẵn sàng giúp đỡ. Khi vừa đến, bạn nên mỉm cười, chào hỏi và chúc mừng chủ nhà. Bạn có thể nói, chúc mừng anh, chị, em có nhà mới. Hay, chúc cuộc sống ở nhà mới luôn an khang thịnh vượng. Cụm từ an khang thịnh vượng nghĩa là bình an, khỏe mạnh và giàu có. Một lời chúc rất hay và phổ biến của người Việt Nam. Sau khi chào hỏi, thường chủ nhà sẽ mời bạn đi tham quan ngôi nhà. Lúc này bạn nên nhìn xung quanh và khen ngợi thật lòng. Chủ nhà sẽ rất vui khi nghe khách nói, nhà anh chị em đẹp quá. Hay, cách trang trí thật ấm cúng và dễ chịu. Hay, nhà gọn gàng và sạch sẽ quá. Người Việt rất thích được khen về cách họ sắp xếp và trang trí ngôi nhà, vì điều đó thể hiện gu thẩm mỹ của họ. Bữa tiệc tân gia thường có nhiều món ăn ngon và thường có rượu hoặc bia để chúc mừng. Tuy nhiên, bạn không cần phải uống nhiều nếu không muốn. Bạn có thể nói nhẹ nhàng rằng, em xin phép uống ít thôi ạ. Khi ăn uống, bạn nên nói chuyện vui vẻ, cởi mở với những khách mời khác. Bạn có thể bắt chuyện bằng những câu hỏi đơn giản như, anh chị quen chủ nhà như thế nào vậy ạ? Món ăn này ngon quá, ai nấu vậy ạ? Những câu hỏi nhẹ nhàng như vậy giúp bạn hòa nhập, nói chuyện thoải mái với mọi người xung quanh hơn. Nhưng nhớ nhé, đừng nói về chuyện buồn hay chuyện xui xẻo trong ngày này, vì người Việt tin rằng những lời không may có thể đem đến điềm xấu cho ngôi nhà mới. Trong bữa tiệc, bạn nên cẩn thận khi cầm ly, chén, dĩa, vì nếu lỡ làm rơi hoặc làm bể thì sẽ bị xem là không may mắn. Bạn cũng không nên nói chuyện quá to hay cãi nhau, vì đây là ngày vui của chủ nhà. Khi bữa tiệc sắp kết thúc, bạn có thể đề nghị giúp dọn dẹp bàn ăn hoặc rửa chén. Nhưng nếu chủ nhà nói, thôi không cần đâu, thì bạn chỉ cần cảm ơn họ về buổi tiệc và lịch sự chào tạm biệt. Có một điều nhỏ nhưng rất quan trọng là bạn đừng nên ở lại quá lâu. Ngay cả khi bữa tiệc vẫn vui, bạn cũng nên ra về đúng lúc, vì chủ nhà có thể đã mệt hoặc hàng xóm cần nghỉ ngơi. Điều này thể hiện sự tinh tế và lịch sự của bạn. Khi về nhà, bạn có thể gửi một tin nhắn cảm ơn cho chủ nhà. Ví dụ, cảm ơn anh chị đã mời em đến dự tiệc. Buổi tiệc rất vui và đồ ăn thật ngon. Người Việt rất thích những lời cảm ơn nhẹ nhàng và chân thành như vậy, vì nó giúp giữ mối quan hệ thân thiết. Ở nước bạn, khi đến tiệc tân gia, mọi người thường tặng quà gì vậy?
Có nghi thức đặc biệt nào giống hay khác với Việt Nam không? Mình rất muốn nghe chia sẻ của các bạn đó. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese ngày hôm nay. Hy vọng qua bài này, các bạn hiểu thêm về văn hóa Việt Nam và biết cách cư xử phù hợp khi được mời đến nhà mới. Chúc các bạn có một tuần thật vui và ý nghĩa. Đừng quên theo dõi kênh Easy Vietnamese mỗi tuần nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.